18. Sao ma đã mọc. Chánh niệm đưa thân tâm và hơi thở trở về một mối. Chánh niệm sung mãn đưa tới một định lực hùng tráng. Sa môn Cồ Đàm bắt đầu dội ánh sáng quán chiếu vĩ đại ấy vào tự thân. Hồi lâu, ông bắt đầu thấy trong giây phút hiện tại, sự có mặt của muôn loại chúng sanh ngay trong chính tự thân ông. Tất cả loại chúng sanh, từ khoáng, khí, hơi, xương cho đến rêu cỏ, thảo mộc, côn trùng, cầm thú và loài người đều có mặt, và có mặt một cách hiện thực ngay trong giờ phút hiện tại. Ông thấy sự có mặt của tất cả các loại chúng sanh ấy chính là sự có mặt của ông, không những trong hiện tại mà cũng là trong quá khứ và trong vị lai. Ông trông thấy được tất cả những sinh diệt của mình trong các kiếp quá khứ. Ông trông thấy được tất cả những sinh diệt của mình trong các kiếp hiện tại. Và ông cũng trông thấy được tất cả những sinh diệt của chính mình trong các kiếp vị lai. Ông thấy được sự co giãn và thành hoại của muôn ngàn thế giới, muôn ngàn tinh cầu, với tất cả những nỗi vui, niềm đau của từng sinh vật. Trong ấy, loài thì do thai sinh ra, loài thì do trứng sinh ra, loài thì do sự tụ hợp biến hóa sinh ra, loài thì do sự chia cắt phân thân sinh ra. Ông thấy mỗi tế bào trong cơ thể của ông chứa đựng được cả tam thiên đại thiên thế giới, và cũng chứa đựng được cả thời gian từ vô thủy đến vô chung. Cái thấy ấy là túc mệnh minh. Ông chứng đạt được trí tuệ này vào cuối canh 1. Sa môn Cồ Đàm tiếp tục đi sâu trên con đường khám phá. Ông thấy tuy vô lượng vô số thế giới từng co giãn, sinh diệt và thành hoại như thế, và tuy vô lượng vô số chúng sinh từng sinh diệt và thành hoại như thế trong vô lượng vô số kiếp, nhưng kỳ thực những co giãn, sinh diệt và thành hoại ấy chỉ là những biểu hiện bề ngoài, chưa từng đụng tới thực tướng của pháp giới. Cũng như trên mặt biển cả, tuy lúc nào cũng có hàng triệu đợt sóng lô nhô xuất hiện, nhưng đại dương chưa bao giờ vì vậy mà có sinh diệt hay thành hoại. Sóng dường như có còn mất sinh diệt, mà nước không hề có còn mất sinh diệt. Và nếu sóng tự biết mình là nước, thì sóng có thể vượt ra ngoài sự sinh diệt còn mất, đạt tới tâm trạng an ổn và đập tan mọi niềm sợ hãi. Cái thấy này đưa Sa môn Cồ Đàm vượt thoát lưới sinh tử. Ông bất giác mỉm cười. Nụ cười của ông nở ra như một bông hoa, dù là trong đêm tối. Nụ cười đó như tỏa chiếu hào quang. Nụ cười ấy là hoa trái của một cái thấy vi diệu. Cái thấy ấy là lậu tận minh. Sa môn Cồ Đàm đạt tới cái thấy ấy vào cuối canh 2. Vừa lúc ấy, có tiếng sấm nổ vang trời, và những làn chớp giật tiếp nhau lóe lên như xé rách không gian. Tự hồi nào mây đen đã kéo đến che lấp hết trăng sao. Giờ đây với tiếng sấm nổ rền, mưa cũng bắt đầu rơi xuống xối xả. Mưa rơi ướt hết cả thân hình vị sa môn đang ngồi tĩnh tọa dưới gốc bồ đề, nhưng Tất Đạt Đa vẫn ngồi yên bất động. Ông thản nhiên tiếp tục công phu thiền quán, tiếp tục rọi ánh sáng vào cõi tâm. Ông thấy chúng sanh đang chịu đựng vô lượng khổ đau, chỉ vì mỗi người mỗi loài không biết rằng mình đang cùng chung một thể tính với mọi người và mọi loài khác. Từ sự u mê đó đã làm phát sinh bao nhiêu phiền não, làm rối loạn tâm hồn. Tham đắm, giận hờn, kiêu căng, nghi ngờ, đố tật và sợ hãi. Những tâm niệm ấy đều phát sinh từ gốc vô minh. Nếu mọi người biết tìm cách tĩnh tâm để nhìn lại, để quán chiếu sâu sắc vào lòng sự vật, thì ai cũng có thể đạt tới sự hiểu biết. Và sự hiểu biết này sẽ làm tiêu tán được mọi phiền não và làm phát sinh được sự chấp nhận và niềm tin yêu. Ông khám phá ra rằng hiểu biết và thương yêu là một,
và nếu không thể hiểu biết thì không thể thương yêu. Tính tình của một con người dù ác độc đi mấy cũng là do những điều kiện sinh lý, tâm lý và xã hội tạo thành. Nếu hiểu được điều đó, ta sẽ không oán ghét con người mà chỉ lo chuyển hóa những điều kiện sinh lý, tâm lý và xã hội. Với một nhận thức như thế, ta không còn oán hận mà chỉ có xót thương. Có xót thương, ta mới ra tay hành động để chuyển hóa con người và chuyển hóa hoàn cảnh. Con đường mà Tất Đạt Đa tìm ra là con đường hiểu biết để xót thương và hành động. Muốn thương yêu phải hiểu biết. Hiểu biết là chìa khóa của cánh cửa giải thoát. Mà muốn đạt tới hiểu biết, con người phải sống thức tỉnh trong từng giây từng phút. Thức tỉnh để tiếp xúc, để nhận diện và để nhìn thấy những gì đang xảy ra trong ta và chung quanh ta. Cái nhìn ấy càng ngày sẽ càng sâu sắc. Và khi nhìn sâu vào được lòng một hiện tượng, thì hiện tượng đó sẽ phơi bày chân tướng trước mặt ta. Đó là bí quyết của chánh niệm. Có chánh niệm thì đời sống được soi sáng bởi cái nhìn chân thực, chánh kiến, suy tư chân thực, chánh tư duy, nói lời chân thực, chánh ngữ, hành động chân chính, chánh nghiệp, phương tiện sinh sống chân chính, chánh mạng, sự cố gắng đi về đường chính, chánh tinh tiến, và sự sử dụng đúng pháp những trạng thái thiền định về mục đích giải thoát, chánh định. Con đường này gọi là con đường thành đạo, là Ayamaga, là con đường cần được chỉ bày cho nhân gian. Chánh niệm là con đường duy nhất để thực hiện giải thoát và giác ngộ. Sa môn Tất Đạt Đa thì thầm, nhìn thấu vào tâm niệm của mọi loài chúng sanh, Tất Đạt Đa đã chứng được tha tâm minh. Đồng thời ông cũng đạt tới khả năng có thể thấy, có thể nghe tất cả niềm vui, nỗi khổ của mọi loài mà không cần đi tới tận chỗ. Cùng một lúc ông đạt tới thiên nhãn minh, thiên nhĩ minh và thần túc minh. Lúc ấy trời đã cuối canh ba, sấm sét đã im, mây đen đã cuốn sạch, và trăng sao lại dần dặt hiện ra trên bầu trời trong suốt. Sa môn Cồ Đàm có cảm giác một cái nhà tù thường giam hãm con người trong ngàn vạn kiếp đã vừa bị phá tung. Vô minh là người chủ ngục. Vì sự u mê cho nên những vọng động, hành đã gợn lên trong tâm thức, cũng như mây đen đã giăng bủa trên bầu trời che lấp cả trăng sao. Từ những vọng động của tâm thức mà phát sinh ra sự phản biện tâm và vật, chủ thể và đối tượng, ta và người, có và không, còn và mất, danh sắc, lục nhập, xúc. Từ sự phân biệt ấy phát sinh sự tù túng, thọ, ái, thủ, hữu. Nhà tù đã được xây dựng kiên cố. Trong khổ đau, sinh lão bệnh tử, vô minh lại ngày càng sâu nặng, và bốn bức tường của cái nhà tù càng ngày càng thêm vững chắc. Càng dùng dãy, con người càng cảm thấy những bức tường của nhà tù vững chắc. Chỉ có một cách mà thôi, đó là nắm lấy người chủ ngục và khám phá chân tướng đó. Người chủ ngục ấy là vô minh. Phương pháp giải trừ vô minh là con đường bát chánh đạo. Một khi tên chủ ngục không còn, thì ngục tù cũng bị phá tung và không bao giờ còn được xây dựng trở lại. Sa môn Cồ Đàm mỉm cười thì thầm: Này kẻ cai tù ơi, ta đã nhìn thấy ngươi. Từ bao nhiêu kiếp rồi, ngươi đã thiết lập bao nhiêu phen những nhà tù sinh tử. Bây giờ đây, những bức tường đã bị phá vỡ, kèo cột đã bị đập nát. Ta đã nhìn rõ mặt mũi của ngươi rồi. Từ nay trở đi, ngươi không còn xây được một cái nhà tù nào nữa. Nhìn lên, Tất Đạt Đa thấy sao mai đã mọc ở chân trời, lấp lánh như một hạt kim cương lớn.
Lâu nay ngồi dưới gốc cây bồ đề, Tất Đạt Đa đã nhiều lần trông thấy ngôi sao này. Nhưng hôm nay, sao mai hiện ra như một ngôi sao mới, chói sáng và lấp lánh mừng vui như nụ cười giác ngộ. Tất Đạt Đa nhìn sững ngôi sao mai, rồi buột miệng lên tiếng: Lạ thay, tất cả mọi chúng sanh đều có sẵn hạt giống của trí tuệ giác ngộ trong lòng. Vậy mà trong ngàn muôn ức kiếp, cứ để cho tự mình lặn ngục trong biển sinh tử khổ đau, thật là đáng thương. Tất Đạt Đa biết rằng đạo lớn đã được tìm ra, và hoài bão lớn của ông đã đạt được. Tâm hồn an lạc, thư thái. Ông nghĩ đến những năm lặn lội kiếm tìm với bao nhiêu gian truân và nhọc nhằn. Ông nghĩ tới cha, tới mẹ, tới dì, tới Gia Du Đà La, tới La Hầu La, và tới mọi bạn bè quen thuộc. Ông nhớ tới triều đình, nhớ tới kinh thành Ca Tỳ La Vệ, nhớ tới dân, tới nước, tới những kẻ cùng khổ thiếu may mắn, và tới những đứa trẻ sống lây lất trong các xóm nghèo. Ông hứa sẽ tìm cách đem ánh sáng của con đường mới đó soi tỏ đường đi nước bước của họ và dìu họ ra khỏi biển khổ. Tình thương nơi ông giàu dạt hơn bao giờ hết, bởi vì trí tuệ nơi ông bây giờ sáng tỏ hơn bao giờ hết. Bóng tối đã tan, nắng đã lên, chim chóc đã bắt đầu ca hát. Nắng đã bắt đầu lọc qua những chiếc lá non. Nắng và lá đẹp một cách lạ kỳ. Sa môn Cồ Đàm đứng dậy, rời chỗ ngồi. Ông đi dần ra phía bờ sông. Trên bờ cỏ, các bông hoa đủ màu đã lắm tấm nở trong nắng mai. Nắng như reo mừng trên không gian, trên cành lá và trên mặt sông. Hình như bước tới đâu, ông thấy hoa nở tới đó. Sầu đau không còn có mặt. Tất cả những mầu nhiệm của hiện hữu nối tiếp nhau hiển bày trước mắt ông. Tất cả hôm nay đều như đổi mới, đều như khác lạ. Nền trời xanh đối với ông cũng là mới lạ. Đám mây trắng đối với ông cũng là mới lạ. Vũ trụ mới tinh, và tự thân Sa môn Cồ Đàm cũng mới tinh. Vừa lúc ấy thì Cát Tường chạy tới, thấy chú bé chân trâu. Tất Đạt Đa mỉm miệng cười. Cát Tường đứng dừng lại. Cậu bé nhìn ông chăm chăm, hai mắt như bỡ ngỡ và miệng há to. Nó quên cả chắp hai tay lên trán để chào. Tất Đạt Đa gọi: Cát Tường, Cát Tường. Chú bé giật mình đáp: Dạ. Rồi mới chắp tay chào. Nó tiến tới mấy bước nữa, ngừng lại, rồi lại đứng nhìn Tất Đạt Đa trân trân. Cuối cùng nó thẹn thùng nói: Thưa thầy, hôm nay con thấy thầy khác lạ quá. Vị sa môn dậy nó lại gần và ôm nó trong hai tay. Ông hỏi: Con thấy ta khác lạ như thế nào? Úp mặt vào Tất Đạt Đa, Cát Tường nói: Con không biết. Con chỉ biết là hôm nay thầy khác lắm. Con thấy thầy như một cái mặt trời. Tất Đạt Đa xoa đầu cậu bé: Vậy sao? Con thấy thầy như là cái gì nữa? Cát Tường nhìn lên: Dạ, con thấy thầy như một bông sen vừa nở. Con lại thấy thầy như là mặt trăng trên đỉnh núi Tượng Đầu. Tất Đạt Đa nhìn vào mắt Cát Tường: Con là thi sĩ rồi đó. Nào, nói cho thầy nghe đi. Tại sao hôm nay con đến thăm thầy sớm vậy? Trâu của con được thả ăn ở đâu? Cát Tường kể cho Tất Đạt Đa nghe là hôm nay cậu không phải thả trâu cho ăn, vì tất cả mấy con trâu lớn đều được đưa đi cày ruộng. Chỉ có một con nghé thì được giữ tại chuồng. Hôm nay nó chỉ cần đi cắt cỏ cho trâu mà thôi. Hồi hôm nó và mấy em thức dậy vì tiếng sấm sét và vì mưa dột ướt cả mấy cái chõng tre. Mấy anh em đều phải trỗi dậy. Chưa bao giờ nó thấy có trận mưa lớn và sấm chớp nhiều như vậy.
Cả bọn đều nghĩ đến Tất Đạt Đa, và đứa nào cũng lo lắng cho Tất Đạt Đa. Chúng ngồi với nhau cho đến khi trời tạnh mưa mới đi ngủ. Và khi trời sáng, Cát Tường đã chạy qua chuồng trâu để lấy quan gánh đi cắt cỏ. Nó muốn ra thật sớm để tìm xem Tất Đạt Đa có được an lành hay không. Và khi ra tới bờ sông thì nó gặp Tất Đạt Đa. Vị Sa môn cầm tay Cát Tường: ngày hôm nay là ngày vui nhất của thầy. Chưa bao giờ thầy vui như hôm nay. Nếu được thì chiều nay các con ghé lại cây bồ đề chơi với thầy. Nhớ cho mấy đứa em của con đến với. Bây giờ thì con hãy đi cắt cỏ cho đầy gánh đi. Cát Tường sung sướng chạy đi, trong khi vị Sa môn tiếp tục đi từng bước một trên bờ sông ngập nắng.